Hồ sơ mật Olga Chekhova, nữ điệp viên khiến Hitler say đắm. Đây là lật mở hồ sơ mật studio, nơi những bí ẩn được thắp sáng trở lại. Đêm Berlin năm 1939, bên ngoài, cả châu Âu đang run rẩy trước vó ngựa chiến tranh chuẩn bị giày xéo lên lục địa giả. Nhưng bên trong đại sảnh phủ thủ tướng Đức, không khí lại ngập tràn tiếng nhạc cổ điển, tiếng ly pha lê chạm nhau và mùi nước hoa đắt tiền. Giữa một rừng những bộ quân phục quốc xã cứng nhắc và lạnh lẽo ấy, cánh cửa lớn mở ra. Một người phụ nữ bước vào, bà mặc chiếc váy dạ hội lụa đen, cổ đeo chuỗi ngọc trai, thần thái kiêu sa như thể chiến tranh chỉ là câu chuyện ở một thế giới khác. Hitler, kẻ độc tài đang gieo rắc nỗi kinh hoàng cho nhân loại, vội vã đứng dậy. Hắn chào đón bà với nụ cười dịu dàng đến mức khó tin. Meine liebe Olga, Olga thân mến của ta. Báo chí Đức thời đó tôn vinh bà là ngôi sao sáng nhất của đệ tam đế chế. Báo chí phương Tây sau này giật tít, người đàn bà đã quyến rũ Hitler. Thế nhưng, nằm sâu trong những hầm ngầm lưu trữ của tình báo Liên Xô, tên của bà lại được ghi trong những bộ hồ sơ tuyệt mật với những mật danh lạnh lùng khô khốc. Bà là Olga Chekhova, một minh tinh màn bạc được Hitler nâng niu như báu vật, hay là một điệp viên siêu hạng, một quân cờ thầm lặng mà Liên Xô đã cài cắm ngay bên gối kẻ thù. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hồ sơ mật Studio, nơi chúng ta cùng thổi bay lớp bụi thời gian để tìm lại những sự thật lịch sử. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng lật mở hồ sơ về người phụ nữ đã khiêu vũ giữa bầy sói để nắm giữ bí mật có thể đã thay đổi cục diện Thế chiến thứ hai. Nếu bạn yêu thích những câu chuyện lịch sử ly kỳ như thế này, hãy nhấn ngay nút đăng ký kênh để chúng ta không lạc mất nhau. Còn bây giờ, hãy cùng chúng tôi tua ngược cuộn băng lịch sử. Olga sinh năm 1897 tại Nga. Cái họ Chekhova của bà không phải là ngẫu nhiên. Dì ruột của bà là vợ của đại văn hào Anton Chekhov, còn chồng bà là một diễn viên thiên tài. Tuổi trẻ của Olga được đào tạo trực tiếp bởi Stanislavski, cha đẻ của phương pháp diễn xuất hiện đại. Ông dạy diễn viên phải sống thật với nhân vật, phải đào sâu tâm lý chứ không chỉ là đọc lời thoại. Và chính tại đây, Olga đã chui rèn được những kỹ năng kỳ lạ. Đó là khả năng nhập vai hoàn hảo, là nghệ thuật che giấu cảm xúc thật đằng sau ánh mắt. Những kỹ năng quý giá cho một diễn viên thượng thừa, nhưng cũng chính là bộ kỹ năng sinh tồn bắt buộc của một điệp viên. Năm 1920, cách mạng Nga nổ ra, Olga rời Moscow sang Berlin với một tấm hộ chiếu hợp pháp kỳ lạ do chính quyền Xô Viết cấp. Nhiều người tin rằng cái giá cho tấm hộ chiếu ấy là một lời cam kết phục vụ Tổ quốc từ xa. Đến Berlin, vẻ đẹp lạnh lùng kiêu sa của bà nhanh chóng chinh phục màn bạc. Khi Hitler lên nắm quyền vào năm 1933, thay vì bị gạt ra rìa vì gốc gác Nga, bà lại được nâng lên tầm biểu tượng quốc gia diễn viên. Sự sủng ái mà Hitler dành cho Olga lớn đến mức nào? Có những giai thoại khiến người nghe phải lạnh sống lưng. Trong một buổi tiệc trà, khi Hitler đang thao thao bất tuyệt về thuyết chủng tộc thượng đẳng, Olga đã thản nhiên ngắt lời ông ta. Bà ghé sát tai quốc trưởng và nói một câu đùa đầy khiêu khích. Ngài biết không, những người tình tuyệt vời nhất của tôi đều là người Do Thái đấy. Một sự im lặng chết chóc bao trùm căn phòng. Các tướng lĩnh nín thở chờ đợi một cơn thịnh nộ. Nhưng không, Hitler chỉ bật cười và khen bà là người phụ nữ thành thật nhất nước Đức. Chưa hết, vào mỗi dịp Giáng sinh, trong khi hàng triệu người lính Đức đang chết cóng ngoài mặt trận, thì tại căn hộ của Olga, những người lính SS mang đến những giỏ quà thượng hạng kèm tấm thiệp viết tay của Hitler, gửi người phụ nữ tuyệt vời nhất của chúng ta. Chính những chi tiết nhỏ nhặt nhưng đầy nghịch lý này đã trở thành tấm khiên bảo vệ hoàn hảo nhất cho bà. Ai dám nghi ngờ một người phụ nữ dám trêu đùa cả Hitler cơ chứ? Nhưng Hitler không phải là người đàn ông quyền lực duy nhất bị Olga thao túng. Bà còn lọt vào mắt xanh của Joseph Goebbels, bộ trưởng tuyên truyền, kẻ được mệnh danh là con dê sồm vì thói trăng hoa khét tiếng. Trong nhật ký, Goebbels liên tục nhắc đến tên Olga với những lời lẽ si mê. Hắn thường xuyên mời bà đến tư dinh, cố gắng tiếp cận. Và đây chính là lúc bản lĩnh của một điệp viên được bộc lộ. Olga luôn biết cách giữ một khoảng cách an toàn, đủ gần để khiến chúng thèm muốn và tin tưởng, nhưng cũng đủ xa để không bao giờ trở thành nạn nhân. Bà biến Goebbels, kẻ cáo già bậc nhất về truyền thông, trở thành một nguồn tin vô tình cung cấp cho bà những manh mối về nội bộ chóp bu Đức Quốc xã. Trong khi đó, anh trai bà là Lev Knipper, một cán bộ an ninh Liên Xô, được cho là người đã móc nối, biến em gái mình thành một điệp viên ngủ nằm ngay trong lòng địch. Nhưng cái giá của việc nằm vùng ấy là những bi kịch cá nhân đau đớn. Có một khoảnh khắc điện ảnh trớ trêu đến mức đau lòng đã diễn ra ngay giữa Berlin.
Đó là khi dì ruột của bà, Olga Knipper-Chekova, vợ góa của nhà văn Anton Chekhov sang Berlin biểu diễn. Đêm hôm đó, sau khi tấm màn nhung khép lại, người dì già nua nhìn xuống hàng ghế khán giả để tìm cháu gái mình và bà đã chết lặng. Ngồi ngay hàng ghế đầu, vị trí trang trọng nhất là Olga Chekova. Nhưng không phải là ngồi một mình mà đang ngồi giữa Hitler và Goebbels. Ánh đèn sân khấu chiếu vào khuôn mặt rạng rỡ của đứa cháu gái, trong khi xung quanh là những bộ quân phục chữ vạn đang vỗ tay tán thưởng. Người dì ấy đã không thể tin vào mắt mình. Bà đâu biết rằng đằng sau nụ cười rạng rỡ của đứa cháu gái kia có thể là một trái tim đang run rẩy vì sợ hãi, hoặc một cái đầu lạnh đang toàn tính những nước cờ chết người. Sống bên cạnh những con hổ dữ như Hitler hay Goebbels chưa bao giờ là điều dễ dàng, một phút sơ sẩy là mất mạng. Trước khi chúng ta đến với kế hoạch ám sát Hitler điên rồ mà Olga được cho là nhân vật chính, nếu bạn thấy những thông tin vừa rồi thú vị, hãy dành tặng video này một nút like ngay nhé. Và đừng quên bình luận bên dưới, nếu bạn là Olga, bạn có dám đùa với Hitler như vậy không? Sự tương tác của các bạn giúp Hồ Sơ Mật Studio phát triển rất nhiều. Còn bây giờ, hãy đến với âm mưu táo bạo nhất. Chiến tranh thế giới thứ hai bùng nổ, Berlin đóng chặt cửa. Có nguồn tin cho rằng Stalin và Beria, chủ mật vụ Liên Xô đã muốn dùng Olga trong một canh bạc tất tay, đó là ám sát Hitler. Kịch bản được đồn đại nghe như phim hành động. Một sát thủ sẽ trà trộn vào buổi tiệc trà chiều có Olga tham dự. Sự hiện diện của bà chính là tấm thẻ thông hành để sát thủ tiếp cận mục tiêu. Thế nhưng vào phút chót, Stalin được cho là đã hủy bỏ kế hoạch này. Ông lo sợ rằng nếu Hitler chết sớm, giới tướng lĩnh Đức sẽ bắt tay hỏa hoãn với Anh và Mỹ để quay mũi súng tấn công tổng lực vào Liên Xô. Vì vậy, Hitler phải sống để tiếp tục mắc sai lầm. Năm 1945, Berlin thất thủ. Trong sự hỗn loạn ấy, Olga Chekova bị cơ quan phản gián khét tiếng tàn bạo của Hồng quân bắt giữ và đưa về Moscow. Ai cũng nghĩ số phận của nàng thơ Hitler đã chấm hết, nhưng một điều kỳ lạ đến mức phi lý đã xảy ra. Chỉ sau 2 tháng, Olga được trả về Đức. Bà được bố trí sống trong một căn biệt thự sang trọng, có lính gác, có xe hơi riêng, được cấp lương thực đầy đủ giữa lúc người dân Đức đang chết đói. Sự ưu ái kỳ lạ ấy là bằng chứng đanh thép nhất khiến báo chí phương Tây tin rằng bà chính là người của Moscow. Mùa thu năm 1945, báo chí Anh chạy dòng tiết lớn, nữ điệp viên đã quyến rũ Hitler. Còn Olga, bà chọn sự im lặng tuyệt đối cho đến cuối đời. Rốt cuộc, Olga Chekova là ai? Một anh hùng tình báo, một kẻ cơ hội hay nạn nhân của thời đại? Nếu đặt mình vào vị trí của bà, bị kẹt giữa Gestapo của Hitler và mật vụ của Stalin, có lẽ vai diễn xuất sắc nhất cuộc đời của Olga không phải là trên màn ảnh mà là vai diễn ngoài đời thực. Bà diễn vai người đẹp vô lo trước mặt Hitler và vai người cộng sự trung thành trước mặt Stalin. Mục đích cuối cùng không phải là danh vọng mà chỉ đơn giản là để được sống. Câu chuyện của Olga nhắc nhở chúng ta, trong chiến tranh, phụ nữ thường bị gán cho những cái mác như mỹ nhân kế hay công cụ. Nhưng đằng sau đó là con người bằng xương bằng thịt, với bản năng sinh tồn mãnh liệt hơn bao giờ hết. Bạn nghĩ sao về Olga Chekova? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận và đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi để cùng lật mở hồ sơ mật mở ra những trang bí ẩn tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!